Nhận định Malaysia vs Lào, 19 giờ 30 phút ngày 24 tháng 12, hổ vang tiếng gầm. Nhận định bóng đá Malaysia vs Lào, bảng B AFF Cup 2022 thông tin lực lượng, đội hình dự kiến, phong độ, lịch sử đối đầu. Trong bối cảnh Lào vẫn còn choáng váng sau thất bại 0-6 trước Việt Nam, thật khó để nghĩ về một kết quả khác ngoài chiến thắng cho những chú hổ Malaya. Nhận định trước trận đấu Malaysia vs Lào, Lào muốn sử dụng AFF Cup 2022 để các cầu thủ trẻ tích lũy kinh nghiệm, nhưng thất bại 0-6 trước Việt Nam mang đến cú sốc thực sự. Việc ngôi sao nhập tịch Billy Kekiophomphone chấn thương mắt cá có nguy cơ rời giải sớm là một đòn khắc giáng vào sự tự tin của team SAC. Như huấn luyện viên Michael Way nói trong buồn bã, mất Kekio chắc chắn ảnh hưởng đến chất lượng đội tuyển, bởi các cầu thủ còn lại quá trẻ và non kinh nghiệm. Họ có thể bị ngợp trước Malaysia. Lo lắng này hoàn toàn có cơ sở khi Lào phải chơi tại chảo lửa Bukit Jalil với đám đông cuồng nhiệt Malaysia, bao gồm các Ultra Malaya. Thêm nữa, Malaysia lại đang tràn đầy khí thế sau chiến thắng khó khăn trước Myanmar ở Yangon. Ở một bảng đấu tương đối cân bằng, những chú hổ Malaya biết rằng có thêm 3 điểm trước Lào là điều bắt buộc trong cuộc chạy đua giành vé vào bán kết. Tại AFF Cup 2020, Malaysia đã không thể vượt qua vòng bảng. Điều này chỉ xảy ra 4 trên 13 lần tham dự giải đấu, mang lại nỗi đau cho xứ Mã Lai. Chắc chắn họ không muốn thành tích đáng buồn này lặp lại. Phong độ, lịch sử đối đầu Malaysia vs Lào. Từ trước đến nay Lào chưa bao giờ là đối thủ của Malaysia. 17 lần chạm trán trong quá khứ, những chú hổ Malaya thắng tới 11 trận, còn Lào chỉ duy nhất một lần kết thúc trận đấu với tư cách người thắng cuộc, là trận thắng 1-0 tại SEA Games 1997. Nhờ kết quả này, Việt Nam đã vào bán kết. Riêng tại AFF Cup, gặp Lào 7 lần, Malaysia thắng tới 5, hòa 2. Lần gần nhất là AFF Cup 2020, cũng ở trận thứ 2 bảng B, Malaysia đã đánh bại Team SAC với 4 bàn không gỡ. Safari Rashid lập hat-trick ở trận đấu đó và anh có thể làm khổ Lào thêm lần nữa. Hiện Malaysia đang có phong độ rất tốt. Họ bất bại 6 trận gần nhất ở mọi đấu trường không tính penalty và thắng 4 trong số đó. Còn Lào, theo số liệu từ Soccerway, chỉ thắng 4 trên 30 trận đã qua và thua tới 23 trận. Có vẻ như tất cả, từ thành tích quá khứ phong độ hiện tại đều chống lại Lào. Thông tin lực lượng Malaysia vs Lào. Malaysia chịu tổn thất lớn ở trận ra quân khi hậu vệ Kujami Pi dính chấn thương nặng và rời sân bằng xe chuyên dụng. Nhiều khả năng Pi sẽ vắng mặt ở 2 trận tiếp theo. Ở các vị trí khác, Safari Rashid vẫn là niềm hy vọng lớn trong bối cảnh Malaysia đang nỗ lực trẻ hóa đội hình. Dưới thời huấn luyện viên Kim Bang Gom rất nhiều gương mặt mới được giới thiệu. Trong số các cầu thủ đăng ký dự AFF Cup 2022, chỉ có 6 cầu thủ khoác áo đội tuyển quốc gia hơn 10 trận. Safari Rashid là người kinh nghiệm nhất với 47 lần ra sân. Bên phía Lào, họ mất Billy Kekiophomphone như đã nói. Bây giờ tất cả trông chờ vào Sukhaful Vongchiankham. Điều đáng nói là Messi là vẫn chưa một lần ghi bàn ở AFF Cup sau 6 lần tham dự. Diện mạo mới hoàn toàn của Malaysia khi tới đấu Việt Nam ở Mỹ Đình. Vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12, Việt Nam sẽ tái ngộ Malaysia trên sân Mỹ Đình. So với thời huấn luyện viên Tan Cheng Quee thì hổ Mã Lai thay đổi rất nhiều dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Kim Bang Kon. Malaysia là một đối thủ có nhiều duyên nợ với bóng đá Việt Nam nói chung và cá nhân huấn luyện viên Park Hang-seo nói riêng. Dưới triều đại của ông Park, tuyển Việt Nam đã đụng độ hổ Mã Lai tổng cộng 6 lần AFF Cup 2018, vòng loại World Cup 2022 và AFF Cup 2020. Trong cả 6 trận đấu này, tuyển Malaysia đều được dẫn dắt bởi huấn luyện viên Tan Cheng Quee và đã để thua 5, hòa 1 trước Việt Nam. Lần chạm trán gần nhất, những chiến binh sao vàng đã giành chiến thắng 3-0, qua đó khiến Malaysia bị loại ngay từ vòng bảng AFF Cup 2020 và dẫn tới sự ra đi của huấn luyện viên Tan Cheng Quee. Thay thế ông ta là huấn luyện viên Kim Bang Kon, người đồng hương Hàn Quốc sẽ đấu trí với huấn luyện viên Park Hang-seo tại AFF Cup 2022. Ngoài sự thay đổi trên băng ghế chỉ đạo, thì có người dưới sân của Malaysia tham dự giải năm nay cũng thay đổi hoàn toàn so với trước đây. Trong thành phần tuyển Malaysia tham dự AFF Cup 2022, chỉ còn 3 cầu thủ quen mặt với cổ động viên Việt Nam. Đó là hậu vệ Dominic Tan, tiền vệ Brendan Gang và tiền đạo Safari Rashid. Bộ cung dưới thời huấn luyện viên Tan Cheng Quee từng liên tục chạm trán Việt Nam thời gian qua không góp mặt ở giải đấu lần này bao gồm thủ môn Farisal Malias, bộ tứ vệ Matthew Davi, Corbin Ong, Dion Kun Sarunsak, các tiền vệ Kuti Abba, Mohamadu Sumare, Arif Ayman, Aki Arasid, cặp tiền đạo Siafit Ahmad, Lepman Hakim và chân sút nhập tịch ngộ ngáo về Paula. Theo tờ New Zealand Times, có tổng cộng 14 cầu thủ của 3 câu lạc bộ hàng đầu Malaysia là CDT, Pahang và Kuala Lumpur City từ chối lên tuyển vì lý do cá nhân hoặc chấn thương. Điều này buộc huấn luyện viên Kim Bang Kon phải xây dựng một đội hình hoàn toàn mới cho AFF Cup 2022. Trong số những nhân tố mới của Malaysia dưới thời huấn luyện viên Kim Bang Kon, tiền đạo Faisal Halim mặc áo số 7 có lẽ là đội binh nổi bật nhất. Anh cũng đã ghi bàn thắng giúp Malaysia thắng Myanmar 1-0. Thủ môn Sihan Hakmi cũng để lại một dấu ấn đậm nét trong ngày ra quân khi cản phá thành công của 11m của Windentum để giúp Malaysia bảo toàn 3 điểm. Nhưng ở chiều ngược lại, trung vệ trẻ Saronesim đã mắc sai lầm khiến Malaysia chịu phạt đền ở phút 90. Trong khi đó, các tiền đạo nhập tịch Darren Lock, Litak hay Sergio Aguero lại thi đấu mờ nhạt, không đáp ứng được sự kỳ vọng.
Phải rất vất vả thì tới phút 52 Malaysia mới tìm được bàn thắng mở tỷ số. Chật vật mới thắng Myanmar cho thấy Malaysia đã suy giảm sức mạnh đáng kể so với thời huấn luyện viên Tan Cheng Hoe. Trong tay huấn luyện viên Kim Bang-kon không còn những quân bài chất lượng để lắp ghép. Nếu không có gì bất ngờ, Việt Nam sẽ có chiến thắng thứ 5 liên tiếp trước Malaysia. Malaysia quyết đua hiệu số với đội tuyển Việt Nam. Ông Kim Bang-kon tuyên bố Malaysia sẽ quyết tâm thắng đậm Lào để đua hiệu số với đội tuyển Việt Nam trong cuộc chiến giành ngôi đầu bảng B. Ở lượt trận thứ 2 bảng B AFF Cup 2022, đội tuyển Việt Nam được nghỉ, còn Malaysia sẽ gặp Lào. Với trình độ cao hơn hẳn và lợi thế sân nhà, Malaysia quyết tâm giành chiến thắng đậm nhất có thể. Huấn luyện viên Kim Bang-kon tuyên bố sẽ đua hiệu số bàn thắng bại với đội tuyển Việt Nam trong cuộc chiến giành ngôi đầu bảng. Chiến lược gia người Hàn Quốc phát biểu trước trận gặp Lào, mục tiêu của chúng tôi là thắng đậm Lào. Đây là cách duy nhất để chúng tôi cạnh tranh ngôi đầu bảng với đội tuyển Việt Nam. Ở lượt trận đầu tiên, Việt Nam đã thắng 6 bàn, còn Malaysia chỉ thắng sát nút Myanmar 1-0. Vì vậy, chúng tôi cần cải thiện khả năng dứt điểm để trước Lào để rút ngắn khoảng cách 5 bàn với Việt Nam. Tôi dành sự tôn trọng với Lào và tin rằng họ sẽ thi đấu thận trọng hơn sau trận thua đậm Việt Nam. Vì vậy, chúng tôi cần chơi tập trung và chắt chiu cơ hội để hoàn thành mục tiêu. Trình độ giữa các đội bóng Đông Nam Á ngày càng thu hẹp và bằng chứng là đã có những kết quả bất ngờ từ đầu giải. Lào bị coi là đội lót đường ở bảng B nên khả năng gây bất ngờ trên sân của Malaysia là rất nhỏ. Tuy nhiên, ông Kim cũng có những lo lắng nhất định bởi không thể coi thường Lào. Huấn luyện viên tuyển Malaysia đứng sau thành công của bóng đá Hàn Quốc. Ông Kim Bang-kon được cho là sẽ sắm vai đối thủ đáng gờm của huấn luyện viên Park Hang-seo ở kỳ AFF Cup 2022, khi các cầu thủ Hàn Quốc ăn mừng việc lọt vào vòng 16 đội World Cup 2022 tại Qatar ở Malaysia. Huấn luyện viên Kim Bang-kon chắc cũng nở nụ cười mãn nguyện. Chính người đàn ông 53 tuổi đặt nền móng cho triều đại huấn luyện viên Paulo Bento tại đội tuyển Hàn Quốc, và sẽ không có lời nếu cho rằng Kim Bang-kon đứng sau chiến tích của đội tuyển xứ Kim Chi tại Qatar, người kiến tạo thành công cho bóng đá Hàn Quốc. Ngược dòng thời gian, huấn luyện viên Kim Bang-kon được bổ nhiệm vào ghế phó chủ tịch Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc vào năm 2017. Ở thời điểm đó, ông Kim Bang-kon được giao vai trò quan trọng, có toàn quyền bổ nhiệm huấn luyện viên của đội tuyển quốc gia Hàn Quốc cũng như huấn luyện viên của đội U23 nước này. Trước khi giữ vai trò quan trọng ở Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc, ông Kim Bang-kon có sự nghiệp cầu thủ không mấy nổi tiếng. Kim Bang-kon thi đấu cho các câu lạc bộ của Hàn Quốc như Ulsan Hyundai, Jeonbuk Hyundai Motor ở vị trí cầu thủ chạy cánh trái trước khi sang Hồng Kông, Trung Quốc, nhưng không tạo được dấu ấn nào. Vì vấn đề sức khỏe, ông Kim Bang-kon từ giã sự nghiệp cầu thủ ở tuổi 30 và theo đuổi con đường huấn luyện. Phần lớn thời gian trong sự nghiệp cầm quân của huấn luyện viên này nằm ở Hồng Kông, nơi ông dẫn dắt đội U23 Hồng Kông và sau đó là tuyển Hồng Kông. Do những thành tích đáng để tại đây, đặc biệt là chiếc huy chương vàng ở Đại hội Thể thao Đông Á 2009 với U23, Hồng Kông tại vị trí thứ 4 ở giải vô địch bóng đá Đông Á 2010, ông Kim Bang-kon được đặc biệt danh là Hiddink của Hồng Kông. Nhờ vậy, huấn luyện viên Kim Bang-kon được chọn mặt cửa vàng khi Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc lên kế hoạch tái thiết tuyển quốc gia và đội U23. Một năm sau khi được giao trọng trách ở Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc, ông Kim Bang-kon quyết định bổ nhiệm ông Paulo Bento vào ghế huấn luyện viên đội tuyển Hàn Quốc. Trong khi đó, huấn luyện viên Kim Húc-bum được giao nhiệm vụ dẫn dắt U23 Hàn Quốc. Đây là hai sự lựa chọn sáng suốt của ông Kim Bang-kon. Huấn luyện viên Paulo Bento đã giúp tuyển Hàn Quốc thắng đội tuyển Bồ Đào Nha và có lần đầu tiên sau 12 năm góp mặt ở vòng 16 đội tại kỳ World Cup vừa qua. Trong khi đó, Kim Húc-bum giành huy chương vàng ASEAN 2018 và chức vô địch U23 châu Á 2020 với U23 Hàn Quốc. Cũng trong khoảng thời gian này, U20 Hàn Quốc giành vị trí Á quân tại U20 World Cup 2019. Tất cả đều có dấu ấn của Kim Bang-kon. Trong cuộc trả lời báo chí vào cuối năm 2018, ông Kim Bang-kon nói rõ về tầm nhìn và chiến lược xây dựng bóng đá Hàn Quốc của mình. Hiện tại, chúng ta mới chỉ tập trung vào việc giành những kết quả tốt, chứ không phải đào tạo ra những cầu thủ giỏi. Nhưng giờ đây mọi thứ sẽ khác. Chúng tôi sẽ tuyển chọn tài trẻ năng, trẻ từ cơ sở và đào tạo chuyên sâu để những cầu thủ trẻ này có thể sớm thể hiện khả năng ở tuổi 17, 18 giống như ở các cường quốc bóng đá khác. Ông Kim Bang-kon chỉ ra vấn đề về công tác đào tạo cầu thủ trẻ của bóng đá Hàn Quốc. Những huấn luyện viên giỏi sẽ tạo nên những cầu thủ giỏi, nhưng chúng ta chưa hiểu đúng về cấu trúc cơ bản đó. Thay vì tạo ra những cầu thủ giỏi với những phương pháp phù hợp ở từng độ tuổi, chúng ta chỉ cố gắng tạo ra một đội bóng để giành thành tích tốt. Dự án phát triển tài năng trẻ Golden Age của Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc được ông Kim Bang-kon mở rộng từ phạm vi các cầu thủ 14 tuổi xuống nhóm 9 đến 12 tuổi để không bỏ lỡ những viên ngọc thô nào. Khi bổ nhiệm huấn luyện viên Paulo Bento dẫn dắt tuyển Hàn Quốc vào năm 2018, ông Kim Bang-kon nói rõ muốn thay đổi triết lý thi đấu của đội tuyển. Đó là chuyển từ đá phòng ngự phản công sang lối đá kiểm soát thế trận. Tôi tin rằng bóng đá Hàn Quốc chỉ có thể phát triển lâu dài khi đi theo xu hướng toàn cầu. Lối chơi phòng ngự có thể mang lại kết quả nhưng chẳng thể mang lại cảm hứng để đội bóng tiến bộ. Chỉ khi chúng ta chơi thứ bóng đá mang lại sự tự hào và giành được kết quả tốt, chúng ta mới có thể tạo ra một bước tiến cho sự phát triển tiếp theo. Ông Kim Bang-kon nhấn mạnh, và không có gì ngạc nhiên khi đội tuyển Hàn Quốc của huấn luyện viên Paulo Bento trình diễn thứ bóng đá tấn công ở World Cup 2022. Thậm chí ngay cả khi họ gặp đội bóng mạnh hơn mình rất nhiều là Brazil tại vòng 16 đội.
Nhiều người có thể chỉ trích huấn luyện viên Paulo Bento tại sao không chọn lối chơi phòng ngự ở trận thua 1-4 trước đội tuyển xứ Samba, nhưng thực ra tất cả được ông Kim Ban Công vạch ra ngay từ đầu và huấn luyện viên Bento là người thực hiện. Thử thách ở Malaysia. Đầu năm nay, ông Kim Ban Công từ bỏ công việc của mình ở Liên đoàn bóng đá Hàn Quốc để dấn thân vào một cuộc phiêu lưu mới, đó là trở thành huấn luyện viên của tuyển Malaysia. Trong những năm qua, Kim Ban Công tạo dấu ấn với vai trò của một phó chủ tịch với việc hoạch định đường lối, lên kế hoạch chứ không phải là chỉ đạo các cầu thủ. Do vậy, việc trở thành huấn luyện viên của tuyển Malaysia, một đội bóng ở vùng trũng của bóng đá thế giới là thử thách lớn đối với Kim Ban Công. Sau khi huấn luyện viên Kim Ban Công được bổ nhiệm, tờ báo của Malaysia New Straits Times đăng tải bài viết với những câu hỏi: liệu một kỷ nguyên mới của bóng đá Malaysia sẽ được mở ra? Liệu huấn luyện viên Kim Ban Công có cứu được đội tuyển quốc gia Malaysia? Đó cũng là suy nghĩ của các cổ động viên Malaysia kể từ khi huấn luyện viên người Hàn Quốc nhậm chức. Có nhiều người lo ngại về huấn luyện viên Kim Ban Công, nhưng sau khi hổ Mã Lai do huấn luyện viên Kim dẫn dắt giành chiến thắng 2-0 trước Philippines hồi tháng 3, truyền thông Malaysia đã thay đổi thái độ. Tờ Sun Daily của Malaysia đăng tải bài viết với dòng tích khởi đầu ấn tượng của đội tuyển Malaysia dưới triều đại mới của huấn luyện viên Kim Ban Công. Sau khi trở thành huấn luyện viên của đội tuyển Malaysia, ông Kim Ban Công áp dụng thiết quân luật, cấm cầu thủ sử dụng điện thoại di động trong khi tập luyện và không được mặc trang phục không phù hợp. Đồng thời, huấn luyện viên Kim Ban Công nêu rõ những việc các cầu thủ nên làm và không nên làm, phạt tiền nếu vi phạm. Trong quá khứ, các cầu thủ Malaysia đến sân tập với tay nghe của mình, mỗi người nghe một bài hát khác nhau. Nhưng mọi thứ đã thay đổi sau khi huấn luyện viên Kim Ban Công tới. Huấn luyện viên người Hàn Quốc muốn đồng bộ hóa mọi thứ, biến các cầu thủ trở thành tập thể gắn kết. Vì thế bài hát mà các cầu thủ nghe cũng bị thay đổi. Theo đó, các cầu thủ không được đeo tai nghe nữa mà họ phải nghe chung một bài hát. Trong sân tập, huấn luyện viên Kim Ban Công cho phép những bài hát sôi động và mang tính giải trí. Ông Kim Ban Công cũng chú trọng tới sự cổ vũ của các cổ động viên Malaysia. Khi các cổ động viên Malaysia không thể đến cổ vũ đông đảo ở giải giao hữu tại Singapore hồi tháng 3, huấn luyện viên Kim Ban Công cho phát âm thanh cổ vũ của các cổ động viên Ultras Malaysia trong phòng thay đồ và trong các buổi tập. Huấn luyện viên người Hàn Quốc muốn dùng cách này để tạo động lực cho những học trò của mình. Hồi tháng 5, ông Kim Ban Công thổ lộ về ý định muốn tuyển Malaysia thay đổi lối chơi sang hướng chủ động hơn. Điều quan trọng là chúng tôi không muốn chỉ thắng một trận. Chúng tôi muốn đảm bảo rằng những gì các cầu thủ thể hiện trên sân chính là DNA của đội tuyển Malaysia. Chúng tôi bắt đầu có triết lý chiến thắng của riêng mình và chúng tôi đang nỗ lực để thay đổi lối đá. Huấn luyện viên Kim Ban Công phát biểu. Các cầu thủ cần có tinh thần chiến đấu và sự đoàn kết. Chúng tôi muốn giành chiến thắng vì người hâm mộ. Chúng tôi có niềm đam mê. Chúng tôi muốn thể hiện lối chơi năng động, xông xáo, làm chủ thế trận. Ít nhất chúng tôi muốn người hâm mộ cảm thấy tự hào. Huấn luyện viên người Hàn Quốc nhấn mạnh. Dưới bàn tay của huấn luyện viên Kim Ban Công, đội tuyển Malaysia thể hiện diện mạo mới mẻ và giành vé dự ASEAN Cup 2023 sau khi thắng 2 trong 3 trận ở vòng loại. Hồi tháng 6, hổ Mã Lai thắng Turkmenistan 3-1, thua 1-2 trước Bahrain và sau đó thắng 4-1 khi gặp Bangladesh. Chưa dừng lại ở đó, tuyển Malaysia thắng Thái Lan ở loạt đá luân lưu tại King S Cup 2022. Sau khi tuyển Malaysia giành vé dự ASEAN Cup 2023, huấn luyện viên Kim Ban Công phát biểu, có những thời điểm trong trận đấu, tôi yêu cầu các cầu thủ tấn công nhiều hơn. Tôi muốn xây dựng một đội bóng năng động và chơi áp đặt. Tôi không thích việc ghi 2 đến 3 bàn rồi sau đó giảm nhịp độ trận đấu. Vì các cổ động viên tới để xem trong 90 phút nên chúng tôi muốn họ thấy thế trận cởi mở. Ở hiệp 2 trận gặp Bangladesh, tôi nói với các cầu thủ, đây là bữa tiệc của chúng ta. Có hơn 50.000 cổ động viên tới cổ vũ và họ muốn một trận đấu hấp dẫn. Vì vậy các cầu hãy chơi thật tốt và biến trận đấu này trở thành một bữa tiệc. Tôi đã động viên các cầu thủ như vậy và họ đã làm được. Ông Kim Ban Công nhấn mạnh. Có thể nói, triết lý của huấn luyện viên Kim Ban Công khác hoàn toàn so với hai người đồng hương Park Hang-seo và Shin Tae-yong. Trong khi huấn luyện viên Shin Tae-yong được đánh giá là một con tắc kè hoa về chiến thuật, thì huấn luyện viên Park đề cao triết lý phòng ngự. Việc ba huấn luyện viên này tham dự AFF Cup 2022 khiến giải đấu càng trở nên hấp dẫn. Tuy nhiên, khó khăn đã ập đến với huấn luyện viên Kim Ban Công trước thềm AFF Cup 2022. Trong đợt tập trung hồi tháng 11, trong số 13 cầu thủ của câu lạc bộ Johor Darul Tassim được triệu tập, chỉ có 2 gương mặt lên tuyển là Safaqui Rashid và Ramadan Saifullah. Những cầu thủ góp công giúp đội tuyển Malaysia giành vé dự ASEAN Cup 2023 đã chấn mặt ở AFF Cup 2022, đó là Arif Ayman, Kovin Ong, Mathudavi, Sarun Sak, Nabi Faiz, Aki Arasid, Siafit Ahmad, Noor Azam Abdul Aziz, Akram Mahidin, Miswirat và Dylan Lambert. Có những thông tin cho rằng câu lạc bộ chủ quản của họ không muốn để những cầu thủ này lên tuyển Malaysia. Đây là lần đầu tiên trong sự nghiệp tôi thấy có nhiều cầu thủ từ chối lên tuyển như vậy. Tôi làm việc ở Malaysia và phải thích nghi, chấp nhận những thay đổi. Tôi không muốn phàn nàn điều gì, huấn luyện viên Kim Ban Công chia sẻ. Dù không có trong tay đội hình mạnh nhất, huấn luyện viên người Hàn Quốc vẫn tỏ ra lạc quan. Ở cuộc họp báo trước trận gặp đội tuyển Lào ngày 24 tháng 12, huấn luyện viên Kim Ban Công nhấn mạnh về việc đội tuyển của mình cần đua hiệu số bàn thắng bại với tuyển Việt Nam để tranh ngôi đầu bảng. 3 ngày sau trận gặp Lào, đội tuyển Malaysia của huấn luyện viên Kim Ban Công sẽ tới làm khách ở Mỹ Đình ngày 27 tháng 12. Với huấn luyện viên Kim Ban Công, trận đấu ở Mỹ Đình sẽ là thử thách cực đại khi ông phải đối mặt với người đồng hương Park Hang-seo.
nhà cầm quân đã tạo dựng danh tiếng lẫy lừng ở Đông Nam Á. Đấy là màn đối đầu mà các cổ động viên xứ Kim Chi đang rất mong đợi.